Dạ, kính chào quý vị khán giả. Lại tiếp tục ngày thứ 92. Dạ, hôm nay là ngày thứ 92, nhật ký của Vi ngày thứ 92. Và hôm nay là cũng là ngày tiếp tục một ngày đầu tuần mới nữa. Không biết bây giờ là cái tuần đầu tuần thứ mấy rồi. Hôm nay là ngày thứ 2, ngày 30 tháng 8 năm 2021. Dạ. Mình như bà con bác cũng biết là mình sẽ từ đầu mùa dịch tới giờ, từ năm ngoái tới năm nay cũng vậy, 4 đợt rồi, là đợt nào mình cũng làm cái nhật ký và cũng tiếp tục nhật ký mình thôi. Mình cũng bền bỉ lắm đó, mặc dù một số bạn khán giả mới thì không biết mình, thì các bạn vào, các bạn hay chỉ trích rồi phê bình nói làm câu view viết gì kìa, không kiếm nội dung gì, cứ ngồi cứ nói chuyện mấy cái chuyện gì đó xàm xí gì tung lum. Nói chung là tóm lại nói thật với quý khán giả, những quý khán giả nào theo dõi Coleman lâu rồi thì chắc chắn là bà con cũng biết, các bác cũng biết là mình làm rất là đơn giản, nhưng mình vẫn chia sẻ ngay từ đầu. Cái cách làm YouTube của mình thì mình chia sẻ là những cái đời sống, những cái sinh hoạt và những cái hành trình mình đi, nó giống như là để mình lưu giữ lại những cái kỷ niệm cuộc đời của mình. Thực sự là như vậy đó. Và trong cuộc sống của chúng ta thì nhiều khi nó có rất là nhiều cái biến động, và cái thời điểm này nó cũng giống như vậy. Nó cũng là một cái thời kỳ phải nói là vô cùng khắc nghiệt với không chỉ tất cả chúng ta là những công dân Việt Nam, những công dân của thành phố Hồ Chí Minh, Sài Gòn, mà còn cả các cái công dân trên toàn thế giới. Dạ, đất nước nào cũng đang lâm vào cảnh phải nói là vô cùng khó khăn do cái cơn đại dịch Covid mà chưa biết bao giờ mới kết thúc. Thì cho nên là mình ngày nào cũng vậy, mà bà con cô bác khán giả của mình thì mình biết mà mình không có gọi là follow mà đông đảo tới cái mức, hoặc là cuồng tới mức mà mỗi cái video lên cả được mấy triệu view. Mình không có khả năng đó. Nhưng mà nói gì thì nói, với mình ngay từ đầu mình chia sẻ bà con bác rồi là mình làm YouTube là mình cứ còn khán giả là mình còn làm. Yeah. Và mình cũng biết là rất nhiều khán giả cũng mỗi ngày cũng nhiều khi buổi sáng mình không chưa up, cái buổi chiều mình up thì bà con bác nói trời, sáng giờ chờ hoài không thấy cái clip nào của chú, sáng giờ không thấy cái clip nào của em hết. Coleman ơi, nhớ nha, cố gắng ngày nào cũng ráng ra ít nhất một clip. Yeah. Thì thật sự đó là một cái sự mà đối với mình nghĩ là cái sự tôn trọng tối thiểu với khán giả. Tại vì khán giả đăng ký kênh của mình thì khán giả họ xem, thì mỗi ngày mình phải có nội dung. Mình đã quen với cái việc mỗi ngày có nội dung rồi. Còn có một số bạn thì một số bạn khác thì mỗi tuần có một clip, hoặc là 2-3 ngày có một clip. Còn mình thì với cách làm đơn giản vậy thì một ngày mình ráng một clip, mình nói chuyện với bà con cô bác là cũng vui rồi, đúng không ạ? Đó, thì thôi thì các bạn nào mà khán giả nào mà lạ hoặc mới đăng ký kênh của Coleman mà các bạn thấy kênh này có cái coi thì các bạn theo dõi. Còn không thôi các bạn các bạn có quyền không tham gia nha, không sao đâu. Chứ các bạn nhiều khi các bạn vô các bạn không hiểu rồi các bạn nói tùm lum tà la, mình thì không sao, mình đọc comment thì mình thì bình thường lắm, tại vì đã tham gia mạng xã hội rồi thì nó có nhiều vấn đề lắm. Nhưng mà nhiều khi ở nhà như bà xã mình hồi trước bà không chịu làm YouTube đó chứ, mà giờ kêu bà làm không làm, nó trời lên gì nói lung tung hết, mệt quá. Đọc comment riết cũng stress. Mình cũng nói cũng vẫn phải đọc để coi khán giả góp ý mình cái nào đúng cái nào không đúng, để mà mình điều chỉnh cái nội dung mình cho nó phù hợp. Vậy thôi. Còn nó cũng là một cách nữa mà mình nghĩ, ngay cả việc làm nội dung, làm YouTube, làm Facebook, mà thời gian gần đây mình thấy TikTok nữa, rất nhiều bạn thời điểm này ở nhà là các bạn làm cái đó là các bạn sẽ giải tỏa được rất nhiều, mình tin chắc. Đó. Thì đối với mình là làm nội dung là một cái thú vui. Đó. Và đương nhiên làm thì có view rồi có thể kiếm thêm được ít tiền, vậy thôi. Dạ, ai cũng vậy mà. Cái nghề chính của mình là vẫn phải điều hành, lo công ty mình chứ. Trời ơi, 900 người đâu phải giỡn. Các bạn cứ thử đi. Một bạn mình có bạn nào mà có công ty khởi nghiệp mình nói chừng 10 người, 20 người thôi, bạn cũng biết là nó khó khăn như thế nào, đúng không?
Thì làm nội dung cũng là một cách để mình xả stress, mình chia sẻ, nói chuyện với khán giả của mình. Dạ vậy thôi. Cho nên còn khán giả là comment còn làm nha. Dạ, buổi sáng hôm nay ăn gì? Bà con bác chắc bữa giờ cũng thấy mình ăn như tan nát hết rồi, ăn bị bánh mì rồi ăn mì gói rồi ăn luôn canh rong biển. Sáng nay thì để coi đây, hôm qua này còn canh cải nè. Đó, canh cải cá thác lát. Đó, ngày hôm qua thôi, lát thì chắc trưa nay hâm ăn lại. Rồi gì thịt với cá gì xào chung vậy trời. Không biết món này món gì nữa. Rồi, nhìn thấy ngán quá. Rồi trong cái lòng bàn chắc chắn là ở nhà ai cũng có cái lòng bàn, mà cái lòng bàn mà mình mở ra chắc chắn sẽ có món đồ ăn cụ. Wow, đó cũng là món ăn ngày hôm qua vẫn còn. Đây cá nục, đậu hũ chiên xả, rồi nước mắm. Dạ, đây là cái món ruột của mình đó, nhưng mà ăn trưa hôm qua rồi bà con. Dạ. Giờ sáng nay không biết chưa ăn cái gì. Coi còn cơm không. Còn cơm, còn ít cơm nguội. Được. Thôi giờ chắc sáng nay không ăn mì nữa, ăn mì thật sự luôn mà. Nói chứ mì của Coleman bà con cũng khen là mì ở Coleman ngon á. Trời ơi, cái gì mà tụi nó la sùm trên kia trời. Rồi nó là sùm beng trên đó. Rồi mình múc những con cơm. Thôi chắc sáng nay quyết định làm cơm nguội. Rồi đó. Hửi trước rồi chứ nhiều khi nó bị thiêu chết rồi. Dạ, đó rồi ăn nhiêu đây thôi. Buổi sáng thì mình không ngại tinh bột, nhưng mà buổi tối là mình rất là sợ ăn tinh bột. Mà giờ ăn cơm nguội với cái gì? Rồi, chắc chả quên, sáng giờ quên uống cái này. Cái đó là làm ly gừng trong làm ly nghệ. Đó. Còn nãy mình đã làm trước một ly cần tây mật ong rồi. Khó uống lắm bà con, phải đáng uống. Nhờ vậy cho nên mới giữ được. Rồi xong bây giờ mình tôi có sáng kiến ăn gì rồi. Một lần chao. Đó, dứt ra miếng chao cục. Thôi sớm ăn chao. Thôi chao chắc để bữa ăn cái món gì bữa nào hay có ngày rằm ngày gì á, ăn cho nó đúng ý nghĩa. Chao bà con không biết là chao comment mọi người khen ngon đúng không? Dạ. Quên có cái chén nước tương, cái chai nước tương kia. Đây cũng là một cái món ăn quen thuộc. Bà con cô bác ơi, nước tương. Kiếm ớt dầm vô, đúng rồi. Đấy, hũ ớt đâu. Tê rồi. Đó, có gì vui đấy đi. Tự nhiên nghĩ cái gì mà để có thể ăn được á. Trời ơi, mỗi buổi sáng bây giờ nói thật của bà con cô bác tới ngày thứ 9 mươi mấy rồi. Rồi mỗi buổi sáng là nói thật nó rất là, phải nói là một cái thử thách luôn á. Rồi giờ mở ớt ra. Nhiều khi tự phải nghĩ, mình cố gắng mình tạo cho mình cái thèm thuồng ăn uống á. Đó. Rồi, đó dầm trái ớt vậy là bá trái bò chét rồi. Đúng không? Còn muốn nữa thì dầm thêm. Mình để ra riêng. Để lát nữa mình thèm mình cắn thêm. Rồi ớt này hôm bữa không biết bà xã mua ở đâu mà nó cay dã man. Cỡ con là mình ăn mà biết không biết cay rồi. Hiểu. Rồi, khẩu vị tự sung sướng. Rồi, ok.
Rồi đó. Xong. Cơm nguội với nước tương. Mà thôi tôi nghĩ tôi sợ không đủ quá. Thôi vậy cơm nguội nước tương còn chút rau héo bỏ qua luôn, bỏ vô luôn. Cơm nguội nước tương rồi rau héo chơi luôn. Rồi mời bà con ăn sáng cùng Coleman. Rồi phải đem đủ đồ chơi ra đây để để điện thoại qua bên. Dạ tranh thủ luôn làm pha ly cà phê. Dạ thưa bà con cô bác, trên tay Coleman hôm nay mà mình không có ở nhà, nói thiệt luôn, hết cà phê sữa đá, hết luôn bạc xỉu, hết luôn cà phê đen đá. Đó, cà phê đen đá thì hết hàng luôn rồi, bữa giờ chưa có sản xuất lại luôn, các ở nhà máy cũng không có sản xuất được luôn, đang căng thẳng quá. Còn cà phê sữa đá thì ở nhà mình hết, một số cái món ở nhà đó cứ vậy, ngày mình uống 2 gói mà, cho nên là thành ra là nó hết sạch luôn rồi. Hôm nay phải hôm nay chuyển qua uống cà phê gốc cây. Dạ, cà phê gốc cây, cà phê dành cho người tiểu đường. Chắc là bà con của bác chắc vẫn còn nhớ cái giai thoại cái này đúng không? Tại sao nó có cái tên là cà phê gốc cây? Đó, dạ thưa bà con cô bác là vì đây là một cái sản phẩm mà mình làm vì là mình thương ông anh mình, đó là anh Sony Sơn. Tại ảnh bị tiểu đường mà dạng nhẹ thôi, nhưng mà ảnh sau mình hai anh em đi, ảnh thì ghiền uống cà phê sữa đá lắm. Dạ ông Quyền uống cà phê sữa đá lắm, thành ra là mỗi lần đi trời thấy ảnh tự nhiên bẵng thời gian thấy anh không uống được cà phê sữa đá, mà uống cà phê đá không đường không à. Rồi xong rồi mỗi lần anh thấy mình uống cà phê đá sữa đá đó, nhìn ảnh ngồi anh thèm thuồng thấy thương lắm. Mình thấy thôi giờ để em sẽ nghiên cứu, càng về sau này nếu mà em ấy được em sẽ tìm cách em tìm những cái sản phẩm mà dành cho người tiểu đường á, đó làm sao để cho anh vui. Thì không chỉ riêng cà phê gốc cây đâu, mình đang nghiên cứu có một số sản phẩm để dành cho ảnh nữa, dành cho không chỉ riêng ảnh mà dành cho những người tiểu đường. Rồi cũng có một số khán giả mà hay mua hàng mình, khán giả cũng hay nói anh nghĩ cái gì cho sản phẩm cho tiểu đường đó, mà thật sự lúc mình bán hàng là mình thấy bà con cô bác cũng mua các cái sản phẩm mà dành cho người tiểu đường cũng nhiều, tại vì mình tin chắc rằng là cái tỷ lệ những người mà bị tiểu đường ở hiện tại của mình ở Việt Nam mình chắc cũng khá đó, khá đông đó. Bữa mình nghĩ là khoảng nửa triệu, nhưng mà sau đó nghe nói đâu tới mấy triệu người á. Mình không biết cái tỷ lệ, có con số đúng thì mình không biết, nhưng mà mình thấy cảm giác là cũng khá nhiều người đó. Thì cái cà phê gốc mình mới nghĩ là cái cà phê này thì mắc cười lắm, cái tên lúc nghĩ đặt cái tên nó chẳng lẽ nói cà phê ví dụ để cà phê Coleman dành cho người tiểu đường thì nghe nó cũng con mình thấy nó cũng sợ người ta cũng mặc cảm á, tự nhiên nghe nói rồi đi mua hàng ai cũng nói là bán cho tôi một ly cà phê, bán cho tôi một hộp cà phê dành cho người tiểu đường đó. Nói chung là mình thấy họ sẽ rất là mình mới nghĩ thôi, nghĩ ra một cái tên gì mà khi nói tới nó là bà con của bác mà gọi là khách hàng của Coleman Food là biết, khách hàng Coleman Food biết ngay nó là sản phẩm gì liền. Mình nghĩ ra cái tên là cà phê gốc cây đó. Và sau này bà con của bác mà thấy cái thương hiệu này mà ví dụ cà phê gốc cây hay là trà sữa gốc cây hay là cái gì mà có cái chữ gốc cây, đó là cái dòng dành cho người tiểu đường nha, người kiêng đường. Thành phần trong đây là nó gồm có sản phẩm sử dụng chiết xuất la hán quả nè, rồi sản phẩm có chứa đường ăn kiêng. Đó, sản phẩm này là đường, cái đường dùng trong đây là đường ăn kiêng isomalt, cho nên nó giúp cho các bạn không mập. Còn cái vị béo của sữa đó thì nó được tạo từ nó nhờ cái bột cà phê hòa tan nè, bột kem béo thực vật nè, rồi muối nè, rồi chiết xuất la hán quả, rồi hương cà phê tổng hợp đó, nên nó tạo ra một cái vị rất là ok và cũng rất thơm, rất béo đó. Rồi và rồi đó thì cái tên ví dụ rồi tiếp tục là vì sao cái tên nó có cái tên đó, một cái hộp như vậy là bà con bác trong đây nó có 20 gói nha. Đó. Có 20 gói như thế này. Đó, một gói vậy là nó có 18 gram. Nhưng mà
Mình không nhớ là mình đã có review này chưa, mà nếu mà có rồi bà con thông cảm nha. Giờ cái bệnh nghề nghiệp thôi. Với lại buổi sáng làm gì thì mình hay ngồi mình nói chuyện nha, cũng dành 1 phút dành cho quảng cáo. Đó. Đây, túi vậy là uống 1 túi là đủ rồi. Đó, thì để bà mình giờ mình sẽ bỏ ra mình pha cho bà con bác xem thử coi nó giống gì nha. Rồi, hết cà phê sữa đá, hết cà phê bạc xỉu, hết cà phê đá rồi, cũng phải đành phải chơi cái này thôi chứ làm sao. Rồi đây. Rồi không sao cả, xé giữa luôn. Đó, thật ra thì nhìn nó cũng giống y như các cái cà phê hòa tan khác, nó cũng giống cái bột nó có trắng, có cái hạt nâu nâu đen đen, đúng không bà con? Rồi là vậy. Ồ, thơm lắm nha. Nó cũng tạo nó cái mùi nó cũng rất thơm, không có khác như mùi cà phê sữa đá hết. Công nhận là nó không có đường. Đó, nhưng mà dành cho người tiểu đường thì nó không có đường. Đấy. Cái đường nó là đường isomor, đường dành cho người ăn kiêng và nó không có tạo đường. Cái này thì cũng đã thử kiểm chứng rồi. Đó. Uống xong là sau khi uống cái này lên là nếu mà bà con cô bác ở nhà mà có người bị có người nhà mà tiểu đường á, mà uống cái này á, thì bà con cô bác cứ thử uống xong mình đo lại cái lượng đường nha. Đây mình cũng có thử là một số mình nói với một số khách hàng á, thì khách hàng uống xong khách hàng cũng cho cái phản hồi á. Đó, là cái dụ khi mà cái chỉ số đường như vậy, sau khi uống cái ly này vô rồi bà con đo lại, chắc sắp tới mình cũng sẽ làm một cái video mà quay có chuyên gia đàng hoàng, rồi có đo trực tiếp luôn tại chỗ. Nhưng mà tính làm là bữa giờ rồi, nhưng mà vì cái tình hình dịch diễn ra cho nên không có làm được. Đó, thì bà con bác người nhà uống thử xong bà con bác phải đo lại thử coi cái lượng đường nó như thế nào. Không biết cái này, cái cà phê gốc cây này nó có nổi được đánh bọt, nó có lên giống như là các cái cà phê kia không nữa. Chắc chắn lên. Cũng đâu có dở đâu ha bà con ha. Đó, nhìn cái ly. Đó. Đây, nó cũng có bọt đàng hoàng tử tế. Đây, một lớp bọt lên. Đó. Nhưng mà nó hơi giống bạc xỉu hơn, nó không có đậm được, tại vì nó đâu có cái cà phê đâu. Không phải không có cà phê, mà cái số cà phê nó không có nhiều, cho nên là nó như vậy thôi, nó không có đậm được. Vớt cái bọt. Được nha. Nó béo, cái vị nó béo, rất là béo luôn. Nó cũng có cái thơm, cái hương của cà phê, nhưng đương nhiên nó không quá, cái hương nó không có nặng giống như cà phê đá, cũng như cà phê sữa đá, mà nó còn vẫn nhẹ hơn cái white coffee của mình. Đó, nhưng mà nói với người mà tiểu đường uống vậy là thấy được cũng sướng, cũng đã rồi. Đó. Nhưng mà cái này mình nghĩ nếu mà bỏ đá vô uống nó sẽ bị lạc á, bỏ đá vô nó hơi bị lạc, hơi bị nhạt. Mình cũng tính là có cái ly đá đó rồi, nhưng mà thôi chắc mình không uống đá, tại uống đá vô nó hơi nhạt. Đó, thì cái cà phê gốc cây, để trở lại chút lý do cái tên gốc cây là gì đó bà con bác biết. Chúng ta hay đi, các anh nam á mà đi công tác, đi dọc đường đó, mỗi lần bắt tiểu á là hay nhảy xuống vệ đường bên góc đường, cho nên người ta mới đứng. Ông bà ngày xưa đó mình anh em hay nói là cái hội đái đường đó, hội đái đường dùng cái tiểu đường, cái hội đái đường là chuyên gia đi dọc đường là nhảy xuống tấp vô gốc cây. Cho nên lúc mình đặt cái tên của cái cà phê gốc cây mình mắc cười. Mình nói tên cà phê dành cho người tiểu đường thôi, em đặt là cà phê gốc cây đi. Tức là nói tới cái gốc cây là bà con nghĩ là phải đi vô, đi dọc đường mà không ấy, phải nhảy vô kiếm cái gốc cây bự bự để đứng nó núp tiểu, chứ còn đứng ra lộ thiên ngoài nó kỳ lắm, đúng không bà con? Đó, dạ. Và mình nghĩ cái tên như vậy nó sẽ rất hài hước, mà nó vui, nó dễ nhớ nữa. Cho nên từ đây về sau mà bà con cô bác mình mà thấy cái sản phẩm nào Colorman mà có để chữ gốc cây là biết nó chính là cà phê, mà gốc cây chính là cà phê dành. Rồi mốt mình chuẩn bị ra luôn cà phê đá nữa, đen đá gốc cây. Cái này là sữa đá gốc cây.
đen đá gốc cây rồi. Mốt mình xem có cái gì gốc cây nữa, đó là cái sản phẩm dành cho người tiểu đường. Dạ. Tiểu đường luôn á nha, chứ không phải là kiêng đường nha. Kiêng đường là ít đường đó, nhưng mà này tiểu đường là tức là không đường luôn, uống vô là nó không có bị lên đường. Rồi giờ xin hãy tận hưởng với cái niềm vui của mình buổi sáng đầu tuần. Rồi ăn riết là không biết ăn cái gì luôn. Sáng đâm nước tương ớt, ăn nước tương ớt ăn với lại cơm nguội luôn. Rau héo chơi luôn, cũng sạch, đâu có vấn đề đâu. Ý ở đây là mình chia sẻ bà con bác để bà con thấy không đó, nó chứ héo không phải lừa. Nhưng mà cái này mà ăn cơm nguội nước tương không, sợ bà con bác cho nào mà không ăn được ớt á, các bạn mà không ăn được ớt là khó ăn lắm nha. Có ớt là vô nó cay cay á, nó kích thích mình. Nói chung là sống trong cái điều kiện mà như thế này, một số tình hình mà khắc nghiệt như thế này, chúng ta phải tập làm quen với các thứ. Bạn mình chưa biết ăn ớt nên tập ăn ớt là vừa. Ăn tại vì sao? Ăn ớt nó giúp cho mình kích thích. Mình ăn gì mình cũng thấy ngon đó. Lúc đầu mình ăn cơm nguội không mình chưa thấy ngon, mặc dù nước tương của con men ăn mà cũng thuộc lại ngon á, mà nói cơm nguội mà đúng là hoàn toàn mình có thể mình hấp cái nồi nó lên chút xíu cũng được. Nhưng mà cơm nguội nó cũng có ngon cơm nguội nha. Cơm nóng mà bà ăn với mì gói cũng không ngon bằng cơm nguội đâu. Cơm nguội đổ với mì gói, cái hạt nó rời ra ăn ngon lắm, khác lắm. Không biết mình không biết các bạn có trải nghiệm cái đó hay không, thì các bạn cứ thử đi. Cơm nguội được mà không có cơm thiêu. Ăn cơm thiêu, ăn cơm thiêu là chết luôn. Mình cũng biết sao mà còn nhỏ từ nhỏ tới lớn, ăn gì cũng được, dễ ăn, cũng rất dễ mà cũng rất khó. Ăn là phải tự mình phải tạo ra những cái khẩu vị để làm sao mình ăn mình thấy ngon. Còn ăn món gì không quan trọng nha, từ bé luôn. Nhà từ bé hồi bé cũng khổ lắm, thành ra là tập thói quen là ăn gì cũng được, ăn cái gì cũng thấy ngon hết. Nhưng mà muốn tạo nó ngon thì ví dụ thêm cái này chút, thêm cái gì một chút. Ngay cả nhỏ mình hay pha nước tương với đường đó, nước tương với miếng đường với lại miếng chanh nữa. Còn dầm ớt mình tự chế mình ăn với bún, trời ơi ngon lắm. Nên giờ mà bà con bác hỏi sao comment làm mấy cái sản phẩm mà khẩu vị ăn nó phù hợp quá vậy, mình nói thật với bà con là với mình nó quan trọng nhất, mình nghĩ là cái khẩu vị là quan trọng nhất. Ăn uống cái vị nó quan trọng lắm. Các sản phẩm mà ấy mình đều nếm hết, hầu hết tất cả sản phẩm luôn. Sản phẩm nào của comment mà ra đời á là comment phải test đi test lại khẩu vị vài lần. Nước tương, nước mắm, mà không có như một mình test mà có cả một nhóm luôn. Các bạn nghiên cứu phát triển ngồi cùng rồi vote coi là cái nào ngon, cái vị nào ngon. Rồi xong sau khi vote xong rồi để như là 90% là mình đúng. Ghê vậy chứ. Nói là con bác không tin đâu mà đó là sự thật. Chàng chút xíu nữa vô.
Trời. Buổi trưa mình ăn chỉ một chén cơm không bao giờ ăn được gần một tô cơm vậy. Buổi tối thì hầu như là né luôn, không ăn luôn. Rồi, như vậy là hạnh phúc. Đó, hôm nay là đây là nhật ký của Coleman ngày 30 tháng 8 năm 2021. Ngày thứ 92, thành phố Hồ Chí Minh, Sài Gòn. Và hôm nay có một thông tin cũng rất mừng là nhà nước đã cho đội ngũ shipper hoạt động trở lại. Đó, nhưng mà đội ngũ shipper thì phải đội ngũ shipper chuyên nghiệp nha, hoạt động trở lại. Các công ty mà có đội ngũ shipper nội bộ cũng được hoạt động trở lại luôn. Rồi nhưng mà phải đầu tiên phải có một mũi vaccine nè, phải chết ít nhất một mũi. Rồi thứ hai là phải xét nghiệm mỗi ngày. Đó. Thì cái việc này mình cũng với cái thông tin này mình cũng thật sự là rất là hy vọng là thời gian sắp tới trong cái tuần này thì bà con cô bác chúng ta sẽ đỡ hơn trong cái chuyện hàng hóa. Nói với mình vậy kẹt cứng luôn, hết cà phê mà gọi cũng khó quá. Đó, mấy đứa đệ tử cũng gần vậy đó mà cũng khó lắm nha, không dễ. Sáng hôm nay là tiếp tục họp giao ban với anh chị em lãnh đạo xong rồi thì có thể là bắt đầu buổi chiều rồi các anh sẽ chờ có cái giấy, phải được cấp giấy Sở Công Thương, có cái giấy đã. Nếu mà có giấy đi đường của Sở Công Thương rồi thì lúc đó mình cũng sẽ tranh thủ đi giao hàng cùng với các bạn, các anh em shipper trong nhà, đội ngũ nội bộ trong nhà mình. Cố gắng làm sao đưa hàng hóa đến với bà con cô bác. Nợ đơn bà con cô bác nhiều quá, rầu lắm luôn. Thấy cũng biết bà con cô bác trông á, nên cũng thành thật là cảm ơn bà con cô bác đã rất yêu thương ủng hộ, và cũng thành thật xin lỗi bà con cô bác là trong tình hình mà mấy tháng nay nó căng thẳng quá cho nên là hàng hóa có đến chậm bà con cô bác yêu thương bỏ qua cho. Dạ. Dạ rồi, thôi thì đầu tuần mở lại tiếp tục đầu tuần mới. Mến chúc bà con cô bác thật là dồi dào sức khỏe, bình an đến với tất cả các quý bà con cô bác. Cũng chưa biết là cái cuộc chiến này đến khi nào mới kết thúc, nhưng mà thôi thì chúng ta cứ phải tập thay đổi lối sống, thay đổi thói quen, thay đổi rất nhiều thứ. Đó, dạ. Không có gì chúng ta không có nhiều lựa chọn nữa. Nói chung là không có lựa chọn nữa chứ không phải là không có nhiều luôn. Đó, buổi sáng bây giờ muốn kiếm bánh mì ăn cũng đâu có kiếm được. Đó, bánh mì hầu hết các loại bánh mì cũng không có hoạt động, mà đi ra đi mua cái sớ rớ một cái là 2 triệu cũng mệt lắm. Nên thôi cơm nguội nước tương cũng được. Rồi ngày mai về vậy chứ bây giờ ngày mai đang nghĩ tới sáng mai ăn cái gì vậy bà con. Dạ. Thôi nhưng mà còn có cái để nghĩ, còn có cái để mà suy nghĩ, tức là còn có chuyện làm, không còn cái gì để suy nghĩ để mà gọi là để sống, để suy nghĩ, để hành động nữa thì chắc cuộc sống này chắc là nó vô nghĩa lắm, phải không bà con? Dạ, xin chào tạm biệt.